Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Học Vlog và mình là Văn Học Lazada. Và hôm nay thì mình sẽ review một trong những chiếc máy quay action hot nhất ở cái thời điểm năm 2020. Thực ra là hot từ năm 19 rồi nhưng năm 20 vẫn hot. Đó chính là chiếc GoPro 8 Black. Và ngày hôm nay thì mình mua được cái sản phẩm này giá đang sale rất tốt tại Hoàng Hà Mobile với giá chỉ có 6,6 triệu thôi. Và hãy xem cái sản phẩm GoPro 8 ở Hoàng Hà Mobile nó như thế nào nhé. Rồi, cái chương trình sale này thì nó diễn ra vào sale mùa hè, sẽ diễn ra từ bắt đầu khoảng 15 tháng 5 đến khoảng là 22 tháng 5 thôi. Hôm nay thì là ngày khoảng 18 mình mua được con này với giá là nó chỉ có là rồi, phiếu đây. Cho anh em xem giá nhá. Đây, mình mua ở Hoàng Hà Mobile với giá là chỉ có 6.690.000 đồng thôi, chẳng có áp mã giảm giá gì. Cái này thì ở trên website của Hoàng Hà Mobile thì đang báo là anh em có thể thanh toán cả hai hình thức là ở VNPay hoặc là anh em có thể cầm tiền mặt đến thanh toán trực tiếp với giá chỉ có 6,6 triệu thôi. Mình mua cái sản phẩm này ở Hoàng Mobile nhưng mà hiện nay thì cái trước này chỉ còn duy nhất ở Trương Định thôi. Mình phải ra tận Trương Định mình mua được anh em ạ. Đó, Trương Định với giá là 6.690.000 đồng, chưa đến 7 triệu một em GoPro 8. Hàng mới tinh chính hãng của FPT nha anh em. Chính hãng bảo hành tại FPT. Đó. Đây, cái sản phẩm này sẽ bảo hành tại hệ thống của FPT Service này. Đó. Và vẫn được chính sách là bảo đổi trả là 15 ngày. 15 ngày tất cả các sản phẩm của Hoàng Hà Mobile. Cái chương trình này thì không biết là sẽ kết thúc bao giờ, thì khi là hết nguồn hàng nha thì mình cũng không rõ. Nhưng mà nếu mà anh em mua ở cái thời điểm này thì sẽ giá rất là tốt, chỉ có 6,6 triệu em GoPro 8 thôi. Đó. Rồi chúng ta hãy xem về cái sản phẩm này nhá. Rồi cái này thì mình bóc siêu ngay ở tại cửa hàng rồi, tại vì mình kiểm tra xem phụ kiện như nào, mình cả xem nó có xước sát thì không ấy, để có gì còn đổi luôn. Nhưng mà chỉ còn duy nhất đúng một em này tại cửa hàng. Có thể trong vài ngày tới thì Hoàng Hà Mobile sẽ tiếp tục nhập các cái sản phẩm về, anh em có thể mua được với giá là 6,6 triệu nha anh em. Rồi bây giờ mình sẽ mở hộp và review, gọi là hôm nay chỉ là bóc hộp thôi. Đây, cái này thì bóc mất siêu rồi. Chúng ta sẽ xem GoPro 8 nó sẽ như nào, dùng thử luôn. Mình mua ở cửa hàng nhưng mà mình cũng chưa thử, về mua chỉ để kiểm tra phụ kiện xem nó có xước các thứ thôi không. Bây giờ thì mua về để thử đây. Đây là em GoPro 8. Đó. Con này thì ngày mới ra mắt thì của nó sẽ rơi vào tầm khoảng 10 triệu nha anh em. Còn cái thời điểm mà khoảng đầu năm ấy thì mình thấy nó rơi từ tầm khoảng 7,9 triệu đến tầm 8 triệu. Sale 6,6 triệu thì là quá rẻ rồi. Ở bên trong chúng ta sẽ có một cái hộp này. Đây, có một cái hộp phụ kiện của nó đây. GoPro này, có một cái lỗ này để chúng ta móc ra móc vào. Ở đây chúng ta sẽ có là mấy cái vớ vẩn giấy gì, mấy quyển sách. Một cái cách lắp, cách cài. Như vậy cái này sạc bắt buộc chúng ta sẽ phải mở nắp ra nhé. Đó. Cách số 1 là tải app các thứ này, cách gắn mouse các thứ luôn. Cái này rồi cho anh em là chưa xài GoPro rồi. Mình cũng chia sẻ luôn, đây là lần đầu tiên mình được xài GoPro luôn. Còn máy quay hành động thì trước mình có dùng con Eken H9R rồi, mua trên Lazada. Nhưng lần này thì không mua ở Lazada mà chơi luôn ở ngoài. Ở đây chúng ta sẽ có một cái miếng đề can để dán vào xe máy ô tô để biết là có dùng GoPro. Rồi về phụ kiện chúng ta sẽ có là chả có phụ kiện gì anh em ạ. Nó chỉ có vài cái thứ cơ bản nhất là chúng ta sẽ được 3 cái phụ kiện này trong hộp hết rồi. Chúng ta sẽ được một cục pin chính hãng của nó luôn, và của GoPro. Dung lượng là bao nhiêu đây? Con này dung lượng là mình chưa nhìn thấy chỉ số dung lượng của nó đâu. Đây, con này là lô 15 tháng 7 năm 2019 anh em. Đó, đây cục pin của GoPro. Chúng ta sẽ được một cái mount. Cái này là để gắn mũ bảo hiểm hoặc là gắn đầu xe máy. Đó, đây là một cái mount có sẵn cái keo 3M. Và chúng ta sẽ được một cái cáp sạc, đó là cáp Type-C nha anh em. Đây là cáp Type-C, giống kiểu cáp của Samsung đấy, mình vẫn gọi vui được của Samsung. Và có nhãn hiệu của GoPro. Hết rồi, phụ kiện nó chỉ cho duy nhất cái đấy thôi. Rồi mình sẽ đi vào nhân vật chính, đó chính là em GoPro này. Như vậy chúng ta sẽ có là đây, xem nào, hộp khó lắp thế. Đó. Đây, GoPro đây. Bóp cái này sẽ đẩy ra này. Đó. Hoặc là anh em có thể lấy luôn cái miếng này được này. Nhưng mà cái này nó là cả cái mặt đá như này luôn anh em nhá. Còn cái 3M này nó chỉ dính vào đây thôi này. Đó. Cái này thì không bóc được. Rồi, nhân vật chính đây chính là em GoPro 8 Black. Đó. Nhưng mà sao chẳng thấy tem của FPT nhỉ? Có thể là sẽ bảo hành theo email của nó anh em ạ, theo mã vạch ấy.
anh chả không cần phải tem. Rồi chúng ta sẽ có một cái đai này. Đó. Để mình tháo hẳn em này ra xem như nào nhá. Rồi chúng ta sẽ tách được cái đế này ra. Cái đế này để chúng ta cài, chúng ta cài luôn cái đế này vào đây anh em này. Đó. Đó. Tháo ra thì bóp cái này. Đó. Còn cái miếng này để cắn chặt luôn này. Đó. Và cũng có là GoPro vào đây, có chữ Remo. Đó. Nói chung đồ của Volvo nhìn nó xịn hơn của Eken nhiều. Rồi, chi tiết đối với em nhân vật chính là GoPro 8 Black đây. Ô, sao mặt trên nhìn nó kiểu xước xước như anh em nhỉ? Hay kiểu nó làm vân kiểu xước xước anh em ạ. Cái vân như kiểu mặt đá ấy, nhưng mà nó nhìn nó xước xước hơi gai gai. Và có logo của 8 Black này. Con này thì hầu như anh em mà làm YouTube đều rất là mơ ước. Tại vì nó, thứ nhất là nó quay rất nét, thứ hai là nó có chế độ chống rung tuyệt vời, thứ ba thì con này chống nước cũng cực kỳ bá luôn. Nó là đỉnh nhất trong dòng các cái dòng mà camera hành động. Đó. Cái này thì đây, cái này chính là cái để mà chúng ta có thể gắn vào các cái phụ kiện. Như vậy nó có thể đặt nằm luôn anh em ạ. Đây. Và đây, cái này có thể giúp mình cắn vào chip pop. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ thử xem như nào nhá. Có một cái nút ở đây, một cái nút mode ở đây, có khe này mình không biết là khe gì anh em ạ. Mặt trước này chính là cái mic của GoPro 8 này. Rồi nắp tháo pin chắc ở đây, tháo pin chắc đây. Nó sẽ có một cái gờ ấn như này, ấn ra này, đẩy lên. Đó. Rồi bây giờ chúng ta sẽ lắp pin vào. Ở bên trong khoang này chúng ta sẽ có một cái khe để cắm thẻ nhớ ở đây, thẻ nhớ micro SD, và một cổng là Type-C để sạc cho cái GoPro này. Như vậy muốn sạc các bạn sẽ phải mở cái nắp này ra, cắm sạc vào đây. Đó. Ở đây thì nó sẽ có một cái mút để ốp pin chặt hơn. Đó. Hết rồi. Còn đây là cái mặt trước của camera này, nó bám hơi vân tay trước này, mình có hơi dính vào. Đây nó sẽ có một cái màn hình phụ nữa. Và đây có một cái miếng dán. Đấy, miếng dán màn hình. Chắc mình sẽ bóc luôn cái miếng dán này. Đấy, bóc cái miếng dán này ra. Đó. Bây giờ chúng ta sẽ lắp cái pin này của nó vào nhá. Đây, pin này vào. Đây, có cái G này. Mình lắp vào để mình thử luôn máy, xem còn đổ nước như nào. Đó. Rồi chúng ta, hơi cứng anh em ạ. Mình thấy nó hơi cứng. Có lắp sai không? Ngược anh em ạ. Đây. Đây, cái này nó phải vào hết đây. Rồi đặt cái này xuống, bóp lên. Khá là chặt. Bây giờ chúng ta sẽ bật thử máy nhá. Cái này như cảm ứng sao? Cảm ứng thật anh em ạ. Năm 2020 này. Đây là về tháng mấy nhỉ? Tháng 5 rồi đúng không? Tháng 5 này. Hôm nay là ngày 18 đúng không? Đây là tháng, đây mới là tháng này. Tháng 5 ngày 18 à? Rồi ok này. Rồi. Ui nét lắm anh em ạ. Rồi, con này thì hiện tại pin của nó chỉ có 13% thôi, tí nữa mình sẽ sạc thử các thứ. Bây giờ mình sẽ thử xem một số cái tính năng của nó như nào này. Đây là setting này, time warp này là cái khỉ gì đây chả biết, tôi chưa dùng GoPro bao giờ luôn không ạ. No SD này, cái W này là cái gì đây? Mới biết chỉnh như nào luôn con ạ. Đây là phím mode này, thử xem nào. Chuyển mode bằng phím này. Như vậy nó sẽ chỉ có 2 phím thôi anh ạ. Ngoài ra màn hình cảm ứng. Mặt trước nó sẽ có ở đây, có hiển thị các cái thông số về ngày tháng các thứ của nó. Cầm nó nặng tay xuống lắm không ạ. Thích vãi. Để tôi sẽ thử xem cài đặt nhé. Con này nó đang để là 1080 60 fps. Đây các ông có thể chỉnh được bao nhiêu fps ở đây. Được này, 60 này. Mình có thể quay được 4K này. Mình sẽ đôn sâu cái này. Con này quay được 4K đến là 4K 240. 4K này. 4K có thể quay được bao nhiêu? 4K có thể quay được là như vậy 4K chỉ quay được 60 fps thôi thì phải. 60 này. Không phải.
Cái này tôi chưa quen chỉnh lắm các bạn, tí chắc phải ngồi nghịch một tí. Rồi xem nào, mốt này, còn đây là chế độ photo của nó này. Mẹ ơi, hiện đại vãi, sở thích lắm ạ, cảm ứng mượt vãi. Đây, nó có nhiều chế độ lắm mà tôi chẳng dùng đâu, tôi chắc chỉ dùng quay phim thôi các bạn. Time lapse này, video, chụp ảnh. Nhưng mà chỉ ra đúng là của nó chỉ có 3 chế độ thôi, time lapse, video và chụp ảnh. Mốt của nó thì đây, video anh em có thể các cái setting của nó này. Rồi, ấn vào đây để setting này, standard này. Bây giờ mình sẽ chỉnh về xem nào. Đây, ấn vào đây, ấn vào cái chỉnh 4K này. Đây, cái 4K này có 2,7K này, 1044 này. Đó. Rồi, ở đây thì mình có kiếm được một em thẻ nhớ nhưng mà chỉ có 32GB thôi. Và đây thẻ nhớ Samsung. Thẻ này là thẻ Evo Plus 1. Để chúng ta cắm thử vào để quay thử test xem như nào. Không biết cắm theo chiều nào nhỉ? Cái này nó chả ghi hướng dẫn gì không ạ? Cắm được rồi. Đây, cái này chị ạ. Cái này phải gạt xuống này. Đó, xong rồi cái này. Để chúng ta, cái này mình thấy nó hơi hở ở đây, không biết là nước nó vào được không. Để chúng ta sẽ bật thử lên nhá. Rồi, nó tít nó lên luôn anh em ạ. Bây giờ mình sẽ với cái thẻ 32GB này, các bạn chỉ quay được 1 giờ thôi. Pin của nó chỉ là 15%. Mình sẽ quay thử một đoạn nhé. Có cảm giác là nó rung rất là mượt luôn anh ạ. Là mình sẽ test thử ngoài trời, chúng ta sẽ tay như nào. Test luôn mic. Đó. Rồi, giờ mình sẽ test thử là cái voice của cái mic này luôn nhá. Đây là mình sẽ nói từ tiết thì mình sẽ lồng cái đoạn này cho anh em xem này. Đó. Sướng lắm anh em ạ. Nó nét kinh dị luôn ý. Rồi mình sẽ kéo khoảng 30 giây thôi. Chúng ta sẽ dừng ở này để xem lại cái gì đây. Có cảm giác là nó rung rất là mượt luôn anh ạ. Hôm nay mình sẽ test thử ngoài trời. Chúng ta sẽ tay như nào. Test luôn mic. Đó. Rồi, giờ mình sẽ test thử là cái voice của cái mic này luôn nhá. Đây là mình sẽ nói từ tiết thì mình sẽ lồng cái đoạn này cho anh em xem này. Đó. Sướng lắm anh em ạ. Nó nét kinh dị luôn ý. Rồi, mình sẽ kéo khoảng 30 giây thôi. Chúng ta sẽ dừng. Cái này không biết nó có chế độ xem lại không nhỉ? Không biết xem lại thì vào đâu. À, cái nút này để zoom anh em ạ. Đây, nó cũng có thể zoom được nhưng mà nhìn zoom hơi mờ nhá. Đó, zoom hơi mờ. Đó. Cái này là cái gì? À, đây là chỉnh cái góc quay thẳng cái ấy anh em ạ. Mình có thể chỉnh bớt nó độ cong của cái mắt lens ấy. Đó. Đây, cái ra ngoài nó sẽ rộng nhất. Wow, tính năng quá. Cái chế độ quay đêm này, dưới này nó còn dấu cộng mà không biết là cái tính năng gì. Ở đây nhiều chế độ lắm anh ạ. Rồi bây giờ muốn xem lại thì xem cái gì nhỉ? Và có một tính năng khá là thú vị của con này mình mới phát hiện ra là các bạn khi mà các bạn đang chạy như này, các bạn tháo pin ra như này thì máy vẫn hoạt động bình thường nhá. Mình sẽ cắm sạc vào đây này. Đây, mình sẽ cắm thử sạc cho anh em xem nó sẽ báo như nào nhá. Và mình có thể tắt đi này, sạc thử xem như nào. Power off này. Rồi mình sẽ sạc điện, mình sẽ dùng cổ điện này. Cắm cái này nó chỉ cho cắt IC thôi. Các bạn sẽ phải dùng cái sạc của điện thoại Android hoặc là iPhone chẳng hạn. Cắm điện vào này. Rồi mình sẽ cắm điện cho con này xem sạc như nào nha anh em. Đó. Rồi nó sẽ cắm điện vào cổng Type-C này. Chắc nó sẽ lên cái màn hình này. Như vậy nó không lên phần trăm mà nó chỉ lên cái đèn này thôi anh em ạ. Khi là sạc đầy thì cái này nó sẽ chuyển thành màu xanh nhá. Rồi hết rồi.
Đây, trước này nó cũng có cái hình biểu tượng sạc này. Ui, thích thế, ngon thế, sướng. Rồi như vậy ngày hôm nay chúng ta đã thử em GoPro 8 Black mua giá 6,6 trên Hoàng Mobile. Mình đánh giá rằng rồi em này thì quá ngon rồi, giá bây giờ là quá hợp lý. Sản phẩm chính hãng bảo hành tại FPT thì yên tâm, chẳng phải lo nghĩ gì cả. Chính hành chế độ bồi trả 15 ngày. Quá ngon, tuyệt vời, sản phẩm ngon. Rồi một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip, và nếu thấy video hay và ý nghĩa các bạn nhớ like, subscribe của kênh và chờ đón các video tiếp theo. Chúng ta sẽ có những trải nghiệm khác. Và các bạn muốn làm video gì với con GoPro 8 Black này thì hãy để comment bên dưới video. Sau chắc là mình sẽ làm một video test thử chế độ chống rung và chúng ta quanh cái đường xem các điều kiện ánh sáng đủ như thế nào nhá. Ok, xin chào và gặp lại. Nó vẫn đang chạy này.